champagne, and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so gray, so unlike yesterday. Now's the time for us to say. Nhân dịp năm mới quý vị, con chúc bố mẹ luôn luôn mạnh khỏe, luôn luôn yêu thương nhau, luôn luôn yêu thương gia đình mình. Và em chúc chị có một năm mới thật là vui vẻ, may mắn và tìm được chồng. Nha. Con chẳng biết nói gì cả, nhưng mà năm nay là năm ăn Tết đầu tiên xa nhà, con thấy rất là vui. Thì con có thể tự lập làm những thứ con muốn, con không phải làm theo ý của mẹ. Từ hơn nhờ con nhớ bố mẹ lắm, nhớ ớt nữa. Nhưng mà hè đó Tết năm sau con sẽ về, con chúc bố mẹ ở nhà luôn được khỏe mạnh, không bị bố mẹ không những bệnh trái gió trở trời nữa, và ớt nghe lời bố mẹ học hành thì không được cãi nữa. Nhớ là chị đã mua quà cho mày rồi đấy. Bây giờ năm mới rồi, con không biết nói gì cả, hồi hộp quá. Nhưng mà đại loại là đây là năm đầu tiên con xa nhà, thì rất là nhớ mọi người, nhưng mà hơi kệ. Năm mới này thì con chúc bố mẹ này, gia đình mình rất là mạnh khỏe. Và đặc biệt là Thảo nhanh nhanh tìm được người yêu đi, mua quà cho em nữa. À đúng rồi, Dương thì phải đỗ đại học, Cún thì phải tìm được việc làm và phải đi được du học. Ok, ok, chúc mừng năm mới. Biết nói gì đâu. Nè, năm thứ hai con xa nhà rồi, nhưng mà lần là đầu tiên con Tết đón một mình. Thôi tính con không thích nói nhiều đâu. Chúc mẹ năm mới được nhiều hạnh phúc, với lại làm ăn phát đạt. Và thôi mọi chuyện gì nó qua được thì sẽ qua, đừng nhớ nó nữa. Mẹ con chỉ thế thôi.